Bạn tôi là một công nhân xây dựng. My friend is a construction worker. Công việc rất vất vả. The work is very hard. Nhưng anh ấy mong có nhiều việc để làm. But he hopes to have more work to do. Bởi vì có nhiều việc sẽ có thu nhập cao. Because a lot of things will have a high income. Có đủ tiền để trang trải cho cuộc sống. Have enough money to cover life. Anh ta rất yêu công việc và gia đình của mình. He loves his job and his family. Con của anh ta rất yêu quý anh ta. His children love him very much. Con của anh ta chăm ngoan, học giỏi. His children are obedient and study well. Tôi cũng rất quý anh ta. I also really like him. Chúc anh ta thành công và hạnh phúc. Wish him success and happiness.